Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ xử lý cái nồi Toshiba với cái lỗi là cắm cái thay pin là chỉ buổi sáng buổi chiều là hết pin này. Này cắm này vẫn nấu bình thường các bạn nhé. Vẫn nấu bình thường đấy. Vẫn nấu bình thường mà cứ để hôm là nó hết pin này. Đấy, vẫn nấu bình thường này. Nó có tình trạng là khi mình để ở chỗ tối nhé. Khi mình lắp pin xong để chỗ tối nè, hiện tượng là bóng led ở đây nó sáng này. Nên mình sẽ tháo ra mình sửa thực tế nhé, xem nó đang bị rò ở đâu mà nó pin nó tụt rất là nhanh nhá. Thay pin rồi pin xịn cũng không được bao lâu đâu, xịn hay đều thì pin nó phải có vấn đề thì nguồn nó ăn pin đấy. Cái này bóng mình thấy anh khách bảo là để chỗ tối là thấy nó sáng cái bóng đấu này. Mình tháo thực tế nhá, anh bơm keo rồi này, nó chắc này. Mình giờ cậy ra trông hơi vất tí này. Trước đó thì thay pin cũng khá là được vài tháng. Sau hôm mình đến anh mình thay pin cũng không lấy tiền đâu. Thế mà về chiều anh bảo anh thấy anh bỏ vào góc tối thấy bóng nó sáng, bóng lấu nó sáng. Mình bảo thế con này bị ăn ròng rồi. Nên là mình bảo mang qua để mình check kiểm tra thôi. Cần thì mình sẽ xử lý rồi đây. Bây giờ mình thấy hết pin này. Để tháo khiển nó ra nhá, xem nó tình trạng nó thực tế nó phải khiển nó bị có vấn đề không. Mình tháo ra mình xem bên trên khiển nó có giò gì không, giò chập gì không. Đây là mình đã tháo ra này. Có thể ở trên phần khiển này nó giò led liếc thì ở đâu ấy. Thay pin cái này nó sáng luôn. Đây mình tháo thực tế xem, kiểm tra xem là nó bị giò phím không. Giò phím thì nhiều khi không cần bấm lấu nó cũng đã hoạt động rồi. Giò phím giò led. Này phím cái tình trạng bấm mấy cái được nha các bạn nhé. Nhỏ hẳn ra này. Tô này là mà thay mình thay nó không lên pin nhá. Thay không lên pin thì mình xem cái đường dẫn của nó có lỗi không. Đường dẫn từ bo công suất lên bo khiển này. Dòng này thì nó thỉnh thoảng khi cái chân cáp FFC nó có vấn đề, mà chân cáp nó có vấn đề thì nhiều khi nó cũng chết công suất, bị bệnh nặng này. Cái này mình mới thay cáp cho anh như này. Hôm trước thì tháo ra thấy tình trạng cáp nó kém kém thì mình thay luôn, chứ không nhiều khi thay pin mà không hẳn hoi này, bắt đèn cho khách luôn này. Dòng này nó có cái con tụ siêu tụ đây này. Tụ này là tích ở trên này này. Tụ này tụ đặc trùng nha các bạn nhé. Tụ này mình trên những cái dòng Toshiba chuông là sẽ có cái tụ này nhá. Đây có cái tụ nó ghi 5,5V đây này. Đây này. Tụ này trên thị trường không thấy bán đâu. Mua phải biết chỗ mua mới mua được nha các bạn nhé.
Đây mình sẽ đo thêm led này, quay đi cho nó tối này. Không thấy sáng cái bóng này. Mấy cái bóng này là bóng siêu sáng ấy. Cái này khả năng mình phải tháo ra, mình sẽ thay pin ở bên dưới ấy. Đấy, như cái bóng này không sáng là mấy bóng này. Thử có một cái bóng đỏ đỏ này sáng này các bạn này. Mình kiểm tra led đấy. Đấy các bạn nhìn này, hơi khó nhìn tí nhá. Đây là hơi sáng này. Đo bóng xanh nhá. Đây bóng xanh các bạn nhìn này. Đấy, sáng sáng mờ mờ. Cho mình quay để là tối thì các bạn nhìn nó dễ đấy chứ mà. Cái bóng mặt. Đây các bạn nhìn này. Đo cái bóng này không sáng này. Đấy, led có nét có vấn đề ấy. Bình thường mình đo nó phải sáng nhá, một chiều không lên, một chiều lên kim là nó phải sáng nhá. Và nó lại không phải sáng nhá. Đây cái bóng bên này như thế này. Với cái tình trạng bệnh như này nhá. Đấy mình đo là led nó không sáng, các bạn thay hết những cái led ở tình trạng đo nó không sáng lên nhá. Và những cái led nó bị rò thay hết đi. An toàn thì thay hết cả đi cũng được. Những cái con phím này. Đấy, các bạn thấy đo phím này. Đo phím nó có độ giò nhé. Mình để cái thằng chợ này. Đo thế. Đấy. Bình thường nếu mà mình bấm thế này. Đấy các bạn thấy mình bấm này. Nó phải thông nhá. Mà nó... Nên là cái này tình trạng là. Đấy các bạn nhìn thấy nó chợ này. Tăng lội trở nhá, nó có lội trở nhá, phím bấm nó có lội trở này. Để mình đo một phím này các bạn nhìn này, mình ấn này, giữ liên tục nhá. Còn nếu ấn không các bạn nhìn thấy nó hơn 100 ohm này. Đấy. Phím bình thường mình bấm làm gì có hơn 100 ohm được. Đấy, phím này thì còn không có gì này nhưng mà vẫn bấm được nhá. Mình check là vẫn bấm được nhá. Để tăng lên rồi để cái thang đo thông mạch nó phải kêu nhá. Đấy, ấn giữ chặt này nó kêu này. Đấy. Đấy, ấn nhiều lần này. Đó. Thế là mình nghi nó tình trạng nó đang gò phím nhá. Gò phím và led này cũng bị lỗi nhá. Cái led này nó bị lỗi này, mình thay cái led màu khác nhá. Là đấy ok nhá. Mình sẽ tiến hành thay hết phím. Đấy nhiều khi nó dò phím nhá. Dò phím, dò led đấy. Tình trạng thay kiểu như là nó lúc nào nó hoạt động. Ngoài cái màn hình nó sáng nó chạy ra nó hoạt động ra thì nó lại thì cái phím này nó lại dẫn. Thành ra là mình cứ bấm. Led này, những con led này nó không sáng, nó thành tiêu thụ năng lượng nhé. Những cái nồi đời cao bây giờ thì các bạn thấy ấy, nó sẽ sử dụng những cái công nghệ mới. Đó là công nghệ màn hình ẩn nhá. Màn hình ẩn thì khi mình cắm điện thì nó mới hiện màn hình. Màn hình nó mới chạy pin nhá. Và mình thường thì nó chỉ lui ẩn này nên là pin nó rất lâu hết nhá.
Đây là những cái công nghệ cũ rồi, công nghệ màn hình cũ thì lúc nào cũng sáng. Và các bạn nhìn thấy đồng hồ hiển thị đấy, mình thay hết led lấy phím đã, sau mới đầu tiên hành thay những cái led hỏng nha. Ưu tiên là thay hết nha các bạn nhé, không này được 2-3 hôm nó lại bị lại, thì nhiều khi rất mất việc nha. Cái này thì khả năng nó chỉ do nét thôi, bản thân những cái led này nó đang lỗi. Còn tiện đây mình kiểm tra phím thì mình thay luôn cho khách hàng này. Và một cái điểm nữa là các bạn nhìn này, đây nhìn cái chân này nhá, chân này rất là bẩn nhá. Bản thân cái này nó bẩn, nó ẩm này, nó sẽ dẫn làm cho các điện áp nó cấp vào các chân con màn hình LCD này, nó sẽ ăn này, lại giò đây này, mình sờ nhìn đến đây rất là bẩn nhá. Đây, chân này nhiều khi nó ẩm là nó sẽ dẫn chân, nên mình sẽ vệ sinh sạch sẽ đi nhá. Mình làm một lần luôn cho nó ngon lành luôn. Thay cái này nó bắt đầu thay led này. Led này các bạn mà không cầu kỳ màu thì cứ cho cái màu đỏ cũng được, không ảnh hưởng gì đâu. Làm sao mình lắp led nó đúng cái chiều của nó được. Mình cứ tiến hành thay hết phím rồi, thay hết phím này, thay hết led. Và khi mình cắm cáp vào, mình sẽ đo xem cái điện áp tại pin đấy nó có sụt cao không. Khi lắp pin chưa có tải bao nhiêu, chưa có tải ví dụ 3,2V, mà khi có tải là nó bị sụt thấp quá. Cái này thì mình lắp ra, mình về để thời gian mình check thử. Mình cũng tùy cái nguyên nhân đấy như mình phân tích ấy, thì có thể là do led nhá, do led sáng và cái phần led màn hình LCD này nó bị ẩm này, nên là nó sẽ tiêu thụ một cái lượng năng lượng nhiều hơn. Nên là mình cứ những cái gì mình thấy nó có vấn đề, mình trên cái khỏe này mình xử lý luôn, thay luôn, bản thân nó sẽ hết thôi. Còn các bạn muốn làm kỹ nhé, các bạn dò cái mạch pin nhé. Mạch pin sẽ nó đi qua một con trở hàn dòng pin này xuống qua một con diode mà 1L4148 nhé, cho nó dẫn lên thường là sẽ dẫn lên vi xử lý luôn để lấy nguồn nuôi cho màn hình này. Đây mình sẽ lấy cái phím trên một cái main khác nhé, main khác mình thay sang, thay cho nó đồng màu. Còn không các bạn cứ thay màu khác cũng được, làm sao led nó hợp lý được. Đây như con nét này, nét này mình đo không sáng đấy nhá. Đây, một chiều này đã nghe led phải sáng này. Đây, một chiều này không sáng gì này, nên là mình nhổ thay ra luôn nhá. Cái này thực ra mình thấy cũng ít khi nói lắm. Con này tình trạng
Tình trạng cái mặt này nó khả năng nó bị hấp hơi nên là nó có vấn đề đấy. Đây như con nét bên này nữa, nét ủ này cũng không sáng này. Thực ra mình thay cái màu để nó dễ phân biệt thôi, chứ còn các bạn thay hết không có led thì các bạn cứ thay màu đỏ chả sao nhá. Hai con này, còn hai con này nét báo lấu này, báo lấu và đèn hẹn giờ là vẫn còn ok ấy nhá. Mình đo là nó vẫn sáng đấy, một chiều lên một chiều không lên đấy. Còn cái con led nét hút chân không này thì nó là siêu sáng rồi, nên nó phải có cái điện áp tự nhiên là hơn 3V nó mới sáng đấy. Mình đo bằng đồng hồ thì nó sẽ không sáng đâu. Con này thì ít khi nó hỏng lắm. Đây mình sẽ thay cái led đỏ nhá. Cái bên ổ của mình có led vàng này. Led này mình cứ làm một túi, có cái con led nào giò mình thay hết luôn. Nó không đắt tiền đâu. Mình nhìn xem là đúng chiều nhá. Đúng chiều mình thay đúng chiều nhá. Sau khi tháo ra thì mình đo hai con led là nó vẫn sáng nhá. Và mình có thay thử một cái led là vàng ở bên này ổ này. Và không thấy có hiện tượng đo trên mạch nó sáng nhá. Vậy là mình sẽ cấp điện vào, sẽ cắm pin vào nhá. Bản thân bên cái đây bên này mình sẽ vẫn thay mới. Đo như thế kia là nó không hỏng led đâu. Đó, nên là trong trường hợp này thì có thể nó do những cái tụ xung quanh cái con vi xử lý này nhá. Trên cái mạch pin, mạch nuôi màn hình ấy, nó có vấn đề gì dò về mát là nó sẽ ăn rộng. Này các bạn, mình đo lại là các bạn này. Đấy, thấy nó sáng một cái này, sáng mờ mờ này. Sáng không đáng kể luôn đấy. Mà mình đo ở ngoài nó rất là sáng nhá. Sau khi mình lắp vào nhá, mình chưa thay pin nhưng mà mình sẽ test xem cái đèn led này các bạn này. Đấy, ổ này, mình thay đèn đỏ này. Mình bấm lấu bình thường này để kiểm tra cái đèn hút chân không này. Đấy, sáng này. Bật ổ này. Đó. Cái đèn xanh này mình cũng không rõ là cái đèn gì, tại vì nó cũng ẩn ở trong này. Đèn này thực ra là khi mà có vấn đề, mạch này có vấn đề nhá, cái tụ là siêu tụ này nó có vấn đề thì cái bóng led này nó mới sáng nhé. Bóng led này sáng các bạn cắm mà lấu là chết khiển rồi đấy. Đây mình tắt lên nguồn đi này. Nếu cái tụ này còn ngon đấy thì nó sẽ tích điện ở trên cây khiển này cũng khá là lâu nó mới mất nhá. Đấy, mình để vài giây rồi mà nó vẫn chưa mất này, chứng tỏ là cái tụ này vẫn còn ngon nhé. Cái tụ mà có giá trị 5,5V này, đen đen ở góc này này. Đấy, mình để từ nãy giờ nhỉ, khá là lâu rồi đấy. Bạn thấy một lúc rồi vẫn chưa hết này. Đó, có khi là còn được 1 phút rồi đấy. Trước đó cắm nó còn không được nha. Có khi mình xử lý xong rồi này các bạn nhìn này. Thì cắm là có khi pin nó lại vẫn còn cái độ hồi là nó
Pin trước đó là nó không hiển thị đấy nhá, đầu video các bạn thấy là nó sẽ không hiển thị đâu. Mình tắt mình rút ra từ nãy giờ khá là lâu rồi mà nó lại lên nhá, chứng tỏ là cái mình xử lý là đúng hướng nhá. Cái này thay phím này, vệ sinh này, mình đánh rất mạch đã rất là sạch rồi nhá các bạn nhá. Vệ sinh sạch sẽ các chân này, chân màn hình này, thay hết phím này, led là mình thay này đấy. Từ nãy giờ các bạn nếu mà bình thường mà ở cái tình trạng hết hết pin thì nó sẽ không lưu được lâu này đâu, mà pin này mình bị thay trong tình trạng nó đã kéo sụp pin rồi nhá, không hiển thị được rồi nhá. Đấy các bạn nhìn thấy hơn 1 phút rồi, chứng tỏ là mình đã xử lý thành công cái van này nhá. Đấy, giờ mình sẽ mang đi mình phun một lớp sơn phủ chống ẩm lên đây, và chờ nó khô mình sẽ lắp vào hoàn thiện cho khách hàng nha. Đấy nhá, một cái bệnh nhiều khi cái thay pin này, các bạn thay pin này chờ được không được bao lâu đâu, có khi ngày, có khi 2 ngày, có vài ngày nó đã hết pin rồi. Còn thực chất thì kể cả pin nó không đến nỗi xịn, nó cũng không đến mức nhanh thế đâu các bạn ạ. Đấy, cái này do tình trạng nó còn còn đã bị đánh sụp xuống, màn hình nó không hiển thị rồi nhá, kéo pin đến mức sụp rồi mà mình sau khi mình vệ sinh mình xử lý là giờ nó, các bạn thấy đấy, 2 phút trôi qua nhưng mà màn hình nó vẫn ok nhá, không có tình trạng sụt xiếc rồi nhá. Đây nha, mình vẫn rút điện đi nha, không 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 lại các bạn này bảo mình rút điện mình thay pin vào, mình chưa hề động thay pin nhá, pin nó vẫn là cái pin pin cũ, pin bị xả đấy, mà mình cắm mà vẫn lên màn hình nhá, không hề thay nhá. Đó là xong rồi đấy. Đấy, video mình xin kết thúc tại đây nhá, các bạn hãy là các bạn xem qua thì cứ ủng hộ cho mình mỗi người một like nhá, video sẽ được đề xuất và mình sẽ có nhiều động lực mình ra nhiều video hơn nhá. Cảm ơn mọi người rất nhiều.